đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm món tôm sú sốt bơ tỏi. Và để làm cái món ăn này thì ở đây mình có chuẩn bị nửa ký tôm sú. Sáng nay mình đi chợ rất là sớm để có thể mua được tôm tươi ngon như thế này nha các bạn. Đây các bạn thấy những con tôm của mình nè, rất là tươi luôn á. Con tôm này lúc mình mua đó các bạn là nó còn bơi lăn tăn ở trong hồ luôn á. Và đặc biệt là tôm sống á, thì khi mà mình ăn á, thì thịt nó rất là ngon. Và một nguyên liệu rất là quan trọng mà mình không thể thiếu đó chính là bơ thực vật Mezan. Một hộp như vậy là 200g nha các bạn. Và bơ này thì ở đây mình sẽ dùng 5 muỗng canh nhé. Và tỏi thì mình sẽ dùng khoảng 50g. Tỏi này mình đã bóc vỏ sẵn rồi. Hạt nêm thì mình sẽ dùng nửa muỗng canh và 1 muỗng canh đường. Còn đây là ớt bột và tiêu xay thì mỗi loại mình sẽ dùng nửa muỗng cà phê. Dầu ăn này thì mình dùng để chiên tôm. Và đây là rau xà lách mình dùng để trang trí, có thêm một ít ngò rí và ớt nữa. Và tất cả các nguyên liệu thì mình cũng đã chuẩn bị xong hết rồi đây nè. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm luôn nhé. Mình sẽ cho vào trong cái tô là 1 muỗng canh muối để mình bắt đầu mình rửa tôm. Mình khuấy đều lên nha các bạn. Tôm này thì mình sẽ để nguyên vỏ luôn nhé. Còn bạn nào mình không thích ăn vỏ thì các bạn có thể lột vỏ cũng được. Mình sẽ cắt bỏ bớt đi cái phần chân với lại rau của con tôm. Các bạn dùng cái cây kéo á và mình sẽ cắt ở trên lưng nó nha. Cắt một đường thẳng tới dưới cái đuôi luôn. Các bạn nhớ cắt sâu vào cái thịt luôn nha các bạn, để mình có thể banh cái mình nó ra được. Đây, các bạn banh con tôm ra như thế này nè. Và nếu mà bên trong á, nó có cái sợi chỉ á các bạn, thì mình sẽ rút cái sợi chỉ ra luôn. Đây, cái chỉ tôm nè, mình lấy mình bỏ đi. Rồi sau đó mình sẽ cho vào trong cái tô nước muối. Tương tự thì mình sẽ cắt cho đến khi nào mà hết tôm nhé. Thịt tôm rất là trong luôn á các bạn, trong veo luôn nè. Rồi tôm thì mình cũng đã mần xong rồi. Bây giờ mình sẽ rửa sạch lại khoảng 2-3 lần nước. Tỏi này các bạn băm thật là nhuyễn nhé. Tỏi mình băm nhuyễn nó mới ngon. Ngò rí này thì mình sẽ sắc nhuyễn. Mình sẽ băm nhuyễn thêm một ít ớt nữa. Cho một lượng dầu ăn vừa đủ vào chảo để chiên tôm. Mình sẽ đun cho dầu sôi lên nhé. Rồi mình bắt đầu mình chiên tôm. Các bạn thấy nè, cái vỏ tôm có cái màu đỏ rất là đẹp luôn. Rơm này mình chiên rất là mau chín nha các bạn.
Đây, tôm mình chiên cho nó vàng như thế này là được rồi. Bây giờ mình sẽ gấp ra, mình để vào trong cái rây để cho nó rõ dầu. Rồi, tôm thì mình đã chiên xong hết rồi. Các bạn nhìn là những con tôm rất là hấp dẫn nhé. Mình xách tôm ra ngoài một cái dĩa nha các bạn, và mình lật cái mặt thịt lên trên. Đây, các bạn nhìn dĩa tôm của mình nè. Wow, nhìn rất là ngon luôn ấy các bạn. Bây giờ thì mình sẽ đi làm nước sốt bơ tỏi để chút nữa mình sẽ rưới lên trên cái mình con tôm nhé. Bí quyết của mình là cho thêm parmesan vào ở bước này để cho cái món ăn thơm bơ và hấp dẫn hơn đó các bạn. Parmesan rất thơm và có cái độ béo rất là vừa phải nữa, ăn rất là bắp đó nha. Đây mình sẽ múc 5 muỗng canh. Bơ này sau khi mà mình sử dụng xong á các bạn, thì các bạn dùng không hết thì mình có thể để vào trong ngăn mát tủ lạnh để mình bảo quản. Wow, bơ chảy ra thì cái mùi thơm nó cực kỳ thơm luôn rồi đó. Bơ đã tan ra hết rồi, bây giờ thì mình sẽ cho tỏi vào nhé. Mình cho hết phần tỏi vào luôn. Rồi mình sẽ phi lên cho tỏi thật là thơm. Wow, nghe cái mùi thơm thôi là mình thấy mình thèm cái món ăn này được nữa đó các bạn. Mình nấu cho tỏi nó chín tầm khoảng 2 phút nhé các bạn. Thì tỏi thì mình phi cho nó vừa chín như thế này nè. Không cần phải vàng quá đâu nha các bạn, chỉ cần tỏi chín là được rồi. Ôi cái mùi thơm này nó rất là thơm luôn, nó làm cho mình đói bụng quá. Bây giờ mình sẽ tắt bếp nhé các bạn. Sau khi tắt bếp xong thì mình sẽ cho gia vị vào. Đây mình sẽ cho vào hết phần hạt nêm. Tiếp theo là mình sẽ cho vào hết phần đường luôn. Ớt bột và tiêu xay mình cũng cho vào luôn. Mình đảo đều lên nhé. Cái này thì cái phần bơ các bạn nó còn nóng, cho nên là gia vị mình cho vào nó sẽ tan ra luôn. Mình sẽ cho ngò rí vào cho nó thơm thơm, với lại có màu xanh đẹp nữa. Và cho ớt vào luôn nhé. Như vậy là cái nước sốt bơ tỏi của mình cũng đã xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ đem rưới lên trên con tôm. Các bạn nhìn nè, mấy con tôm đỏ tươi, nhìn ngon chưa nè. Nước sốt bơ tỏi thì nóng hổi nữa. Mình chế lên trên mình con tôm, thơm lừng luôn các bạn ơi, rất là hấp dẫn luôn á. Wow, rất là ngon luôn các bạn ơi. Nghe mùi thơm thôi đói bụng quá, mình phải ăn thử con tôm này mới được. Wow, tôm ăn rất là giòn luôn đấy các bạn. Thịt thì rất là tươi, hơi dai dai nè. Kết hợp với lại cái vị béo béo của bơ và hương thơm của tỏi với bơ nữa, thì nó làm cho cái món ăn của mình vô cùng thơm ngon và hấp dẫn luôn đấy các bạn.